Thưa quý vị, thời gian qua, các cấp hội phụ nữ thành phố Đà Nẵng đã kịp thời triển khai nhiều hoạt động thiết thực, phát huy được vai trò của cán bộ hội viên cùng chung sức chung lòng cùng chính quyền địa phương quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh. Ghi nhận của phóng viên thời sự nhân kỷ niệm 91 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, ngày 20 tháng 10 năm 1930, ngày 20 tháng 10 năm 2021. Trong những ngày Đà Nẵng thực hiện giãn cách xã hội, ngày nào cũng vậy, từ sáng sớm, chị Phạm Thị Phúc, chi hội trưởng phụ nữ chương tâm 1B4, phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, cũng tất bật với công việc đi chợ giúp cho khu vực dân phố mình đảm trách. Dù vất vả và có nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh, song với mong muốn được chia sẻ khó khăn với người dân trong dịch bệnh, chị Phúc cũng như nhiều chị em hội viên khác vẫn luôn hăng hái nhiệt tình với công việc. Có thể nói, đi chợ giúp dân là một mô hình rất thiết thực, đông đầy nghĩa tình giữa mùa dịch. Chúng tôi rất là vui mừng khi nhìn thấy những cặp mắt yêu thương, chiều mến đối với chúng tôi cho nên chúng tôi rất là hạnh phúc khi làm công việc này, tôi thấy rất là tự hào. Thông qua trang Fanpage Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố và Facebook Phụ nữ Đà Nẵng lắng nghe và chia sẻ của thành hội và các trang Facebook của các cấp hội, Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố đã tập trung tuyên truyền về mô hình đi chợ giúp dân đến rộng rãi cán bộ, hội viên phụ nữ tại các địa phương. À cứ hàng ngày chúng tôi nhận được à, sự quan tâm của chị em khi tham gia đi chợ giúp dân với những đơn hàng với rất nhiều những cái khó khăn vất vả nhưng chị em luôn cảm nhận được cái sự đóng góp của mình vào cùng thành phố trong công tác phòng chống dịch cho nên là luôn thể hiện cái sự trách nhiệm của mình trong có hoạt động hỗ trợ đi chợ giúp dân qua những việc làm thiết thực các cấp hội phụ nữ thành phố đã thể hiện tấm lòng nghĩa cử cao đẹp cũng như tinh thần đoàn kết sự sẻ chia trong cộng đồng góp phần không nhỏ vào việc chung tay đẩy lùi dịch bệnh COVID-19 đúng với phương châm phụ nữ Việt Nam tự tin, tự trọng, trung hậu, đảm đang.